Nam Mô A Di Đà Phật. Giữa cuộc đời trăm ngàn nỗi khổ này, tiếng chuông chùa vang vọng như gọi thức một phần tâm linh đã ngủ quên trong mỗi con người. Có khi ta đi qua hết nửa đời người mới nhận ra rằng điều quý giá nhất không phải là tiền bạc, danh vọng hay quyền lực, mà là chính sự bình an trong tâm hồn. Và rồi ta bắt gặp Phật Pháp như ánh nắng sớm mai rọi vào màn sương dày đặc. Phật Pháp khai mở con đường giải thoát, đưa ta ra khỏi những vòng xoáy vô minh và khổ lụy. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi rằng mình đã nhận được nhiều từ giáo lý nhà Phật, vậy mình có muốn chia sẻ điều ấy với người khác không? Bạn thân mến, Phật Pháp ví như ngọn đèn trong đêm tối. Nếu bạn đã từng đau khổ, từng tuyệt vọng, từng vật vã với cuộc đời này, rồi một ngày được ánh sáng Phật Pháp soi rọi, bạn sẽ hiểu đó là ơn lớn vô cùng. Nhưng ngọn đèn ấy nếu chỉ giữ cho riêng mình thì ánh sáng sẽ chỉ chiếu rọi một hướng nhỏ. Nếu bạn thắp lên một ngọn đèn nơi người khác thì ánh sáng ấy sẽ lan xa, và bạn, người cầm đuốc, cũng chẳng hề mất gì. Thắp lên một ngọn tâm đăng, truyền trao ánh sáng dần dần khắp nơi. Người vui ta cũng thêm vui, công đức sáng mãi rạng ngời lòng son. Không phải ai sinh ra cũng có duyên gặp Phật Pháp. Có người trải qua cả một đời sống trong đau khổ mà chưa từng được nghe 4 chữ A Di Đà Phật. Có người khổ vì gia đình, người khổ vì tiền bạc, sức khỏe hay bệnh tật. Nếu họ biết đến lời dạy của Đức Phật, biết đến tịnh độ, biết đến nhân quả, biết buông bỏ, biết niệm Phật, thì lòng họ sẽ bớt oán hận, đời họ sẽ bớt đọa lạc. Bạn là người từng được hưởng ánh sáng ấy, liệu bạn có thể quay lưng khi thấy người khác đang chìm trong bóng tối không? Trong Kinh Hoa Nghiêm, Phật dạy rằng nếu ai phát tâm chia sẻ Pháp, tâm người ấy đã khởi lên tâm Bồ Đề. Bởi khi bạn chia sẻ Pháp, nghĩa là bạn không còn nghĩ riêng cho bản thân, mà nghĩ cho mọi người, cho cuộc đời này. Bạn muốn người khác hết khổ, muốn họ tìm thấy bình yên như bạn từng tìm được. Đó là lòng từ bi, nền tảng của đạo Phật. Thương người chìm giữa trầm luân, nguyện làm bè Pháp dắt người qua sông. Một lời chia sẻ chân thành cũng là gieo hạt đạo vàng muôn năm. Không cần bạn là giảng sư, không cần bạn uyên thâm kinh điển, bạn chỉ cần kể cho người nghe một câu chuyện đã chuyển hóa nhờ Phật Pháp như thế nào. Chia sẻ một đoạn kinh bạn tâm đắc, tặng cho người một chuỗi hạt, một quyển sách nhỏ, một đường link video pháp thoại, đôi khi một câu nói đơn giản. Bạn hãy thử niệm Phật khi buồn xem, cũng là cứu tâm hồn đang muốn buông xuôi. Trong vô lượng kiếp, được làm người đã là khó, gặp Phật Pháp lại càng hiếm hoi. Bạn không chỉ gặp mà còn hiểu, thực hành và chia sẻ được thì công đức ấy vô cùng thù thắng. Trong kinh ghi rằng người nào dẫn người khác đi quy y Tam Bảo, khi người đó gieo một niệm Phật vào lòng người khác, thì phước báo ấy bằng với vô lượng cúng dường chư Phật. Khi bạn giúp người khác biết niệm Phật, bạn đã kết duyên tịnh độ cho họ. Duyên này không mất đi, kiếp này chưa đủ, kiếp sau sẽ đủ. Hạt giống đó sẽ nảy mầm khi đủ nhân duyên. Trong khi đó, bạn, người gieo giống, đã tạo phước điền vô lượng. Người gieo duyên Pháp là người khai mở nhân duyên giải thoát cho người khác. Trong vô lượng kiếp luân hồi, có khi chỉ nhờ một câu nói hôm nay mà sau này họ phát tâm tu hành, vãng sanh về thế giới cực lạc, thành Phật. Nghĩ đến đây, ta sẽ thấy việc chia sẻ Pháp không phải là chuyện nhỏ, mà là một sự bố thí vượt cả thời gian và không gian. Người gieo duyên Pháp cũng là người tiêu nghiệp cho chính mình, bởi vì trong hành động đó chứa đựng 3 thứ quý báu: từ bi, hỷ xả và bồ đề tâm. Từ bi khiến ta muốn người khác hết khổ, hỷ xả khiến ta không chấp công, không mong đền đáp. Bồ đề tâm khiến ta không làm vì bản ngã, mà vì lợi ích cho tất cả chúng sinh. Gieo một câu Phật gặt hoa sen, cứu người khổ não thoát lưới phiền. Tay không tâm sáng hương lan tỏa, cõi này cõi khác phước vô biên. Trong Kinh Pháp Hoa, Đức Phật ví người nói Pháp là người đưa nước cam lồ đến cho chúng sanh đang khát.
mà người khác thì rất nhiều, khác tình cảm, khác tiền tài, khác sự an ổn. Nhưng càng uống nước thì đời càng khổ lụy. Chỉ có Pháp Phật mới làm mát tâm dịu khổ. Ngoài ra, người gieo duyên Pháp được hộ trì bởi chư Phật, chư Thiên, chư Bồ Tát. Vì sao vậy? Vì bạn đang làm đúng sứ mệnh của một người con Phật, tiếp nối ánh sáng giác ngộ, giúp người rời xa khổ đau. Những người như vậy, dù chưa phải là giảng sư, chưa phải là người xuất gia, nhưng công đức có thể vượt hơn cả người cúng dường hàng trăm ngôi chùa nếu tâm bạn thật sự chân thành. Một người phát nguyện gieo duyên, 100.000 Bồ Tát hộ trì tâm linh. Cõi người được ánh bình minh, cõi trời nở rộ sang nghìn sắc hương. Hãy nhớ rằng không cần đợi đủ điều kiện mới bắt đầu. Chính bạn trong hiện tại, dù đang ở nhà, làm ruộng, đi chợ hay lên mạng, đều có thể là người gieo duyên Pháp. Bạn gieo hạt sen hôm nay, hoa sen sẽ nở nơi cực lạc mai sau. Đừng nghĩ chia sẻ Pháp là phải thuyết giảng hùng hồn. Bạn chỉ cần sống tốt, nhẹ nhàng, bao dung và vui vẻ. Chính bạn là hình ảnh của người tu. Khi người khác thấy bạn bình thản giữa biến động, thấy bạn không sân si khi bị xúc phạm, thấy bạn cười khi mất mát, họ sẽ tò mò sao bạn có được nội lực đó. Và khi bạn trả lời vì tôi học theo Phật dạy, ấy là bạn đã gieo duyên Pháp cho mọi người. Không cần lý luận cao siêu, chỉ cần sống đúng, sống điều từ tâm. Người nhìn, người thấy, người tin, tự nhiên Pháp Phật lan truyền khắp nơi. Chia sẻ Pháp là gieo hạt, gieo rồi thì tùy duyên. Đừng ép người khác phải tin. Hãy để hạt giống nảy nở trong lòng họ một cách tự nhiên. Đôi khi phải mất nhiều năm họ mới ngộ, nhưng chính bạn đã là người gieo hạt ấy. Trong Thập Đại Nguyện Vương, Bồ Tát Phổ Hiền dạy rằng tài thí là giúp người bớt đói lạnh, pháp thí là cứu người ra khỏi luân hồi. Bạn tặng tiền cho người nghèo, họ no một bữa, nhưng bạn tặng một cuốn sách Phật, họ sẽ no cả tâm hồn. Bạn tặng một câu niệm Phật, họ có thể thoát được nghiệp khổ. Cho nên pháp thí là cao nhất trong mọi loại bố thí. Bố thí một giọt cam lồ, giúp người vượt khổ, tâm hồ thanh lương, còn hơn ngọc báu nghìn phương. Pháp thí cứu độ muôn đường tử sinh. Đừng ngại rằng mình nhỏ bé, chưa đủ hiểu biết. Sự chân thành và tự tâm của bạn chính là điều làm người khác cảm nhận được ánh sáng Phật Pháp. Nếu bạn đang đọc bài viết này, bạn chính là một sứ giả âm thầm của từ bi. Không cần ai phong danh, không cần bạn có chức vị, chỉ cần bạn khởi tâm muốn người khác hết khổ và bắt đầu chia sẻ những gì bạn biết về Phật Pháp, bạn đã là người đang bước đi trên con đường Bồ Tát Đạo. Đi trong nhân thế bụi mờ, lòng mang chánh Pháp nguyện cho người gần. Một câu Phật hiệu thành tâm cũng là hóa độ xa dần khổ đau. Đời này ngắn ngủi, khổ đau thì nhiều. Một tâm nguyện thiện lành có thể thay đổi cả một đời người khác. Bạn đã từng được cứu bởi ánh sáng Phật Pháp, thì hãy trở thành người mang ánh sáng ấy đi xa hơn nữa. Khi bạn chia sẻ một video, một câu chuyện, một lời kinh, một câu niệm Phật, đó không chỉ là một hành động vô tình, đó là bạn đang xây dựng một cây cầu cho người khác bước lên. Có thể bạn sẽ không thấy kết quả ngay, nhưng rồi có một ngày nào đó, ai đó sẽ bước ra khỏi bóng tối nhờ ánh sáng bạn từng gửi gắm. Công đức đó không ai lấy mất được, trái lại nó sẽ theo bạn đời đời kiếp kiếp. Chia sẻ Phật Pháp là cách đơn giản nhất để hồi hướng công đức cho cả thế gian này. Bạn không cần làm gì to lớn, chỉ cần một hạt giống tâm linh gieo bằng tâm lành, bạn đã khởi đầu một sự chuyển hóa nhiệm màu. Gieo một câu Phật vào đời, gieo luôn ánh sáng rạng ngời chúng sinh. Đừng ngại tâm nhỏ sức mình, một lời chánh pháp hoa sinh giữa đời. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe hết bài chia sẻ hôm nay. Hy vọng sau những lời tâm tình này, mỗi chúng ta sẽ khởi một tâm niệm: tôi sẽ chia sẻ Phật Pháp khi có thể, dù chỉ là một câu, một người, một lần, nhưng đó có thể là chiếc chìa khóa mở ra cánh cửa giải thoát cho một ai đó đang khổ đau. Nguyện ánh sáng Phật Pháp luôn soi đường cho quý vị.
nguyện tâm Bồ Đề trong mỗi chúng ta ngày càng vững chãi, và nguyện cho tất cả hữu tình đều có duyên gặp Phật Pháp để cùng nhau thoát khổ và an vui. Nam Mô A Di Đà Phật.